Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò nha. Một món bánh bò xốp truyền thống. Bánh này thì mình làm từ gạo xay bằng cói sinh tố cùng với cái men viên cơm rượu. Rất là dễ luôn á. Thì mời các bạn cùng vào bếp để làm bánh bò nha. Và vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày ủng hộ mình. Rồi bây giờ đầu tiên thì mình chuẩn bị một chén cơm nguội. Cơm nguội này thì các bạn chọn cơm trong ngày nha. Và đây là 4 viên men khô làm cơm rượu. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái men này mình đi cà ra cho nó mịn. Thì men này mình mua ở trong chỗ bán đường bột hoặc là trong những cái sạp bán gạo là có nha. Cà cho mịn xong rồi các bạn sẽ cho vô trong chén cơm. Nhớ là cơm phải nguội, đừng có nóng. Nóng là men nó không có hoạt động. Và mình trộn đều lên. Trộn cho men nó ngấm đều vào trong cơm. Rồi bây giờ mình sẽ đậy kín lại. Các bạn sẽ ủ men này trong vòng 3 đêm nha. Thì mình làm bây giờ là tối nè, mình sẽ để đúng 3 đêm. Phần men cơm rượu này thì mình đã làm đúng 3 đêm. Sẽ tháo ra. Tiếp theo là mình chuẩn bị 400g gạo khô hay là gạo tài nguyên. Các bạn vo rửa cho nó sạch xong rồi mình để ráo nước. Bây giờ mình sẽ cho vô trong cái hộp này. Thì mình dùng một lượng gạo là 400g và nửa lượng cơm rượu nha, là 200g. Cho vô hết luôn. Thì phần cơm này á, các bạn cũng dùng cái loại cơm gạo tài nguyên nấu lên luôn để cho nó xốp nha. Trộn đều. Thì cái cơm ngon thì bánh ra nó sẽ ngon. Các bạn sẽ đậy lại và mình ủ qua một đêm. Đây là cái phần gạo này mình đã ủ đúng 10 tiếng. Các bạn ủ bằng ngày hay bằng đêm gì cũng được, miễn đúng 10 tiếng là được nha. Rồi bây giờ mình sẽ trộn lên. Thì rất là thơm mùi cơm rượu luôn á. Nó dậy lên á. Mình chuẩn bị 200g đường, 250 nước lọc. Cho hết cái phần gạo vô trong cối để xay. Cối sinh tố thì các bạn dùng cối nào cũng được hết trơn á. Và mình cho hết phần nước vô 250ml. Xay cho nó mịn. Thì xay gạo á, các bạn xay một chút rồi mình ngưng rồi mình hãy xay tiếp. Làm vậy thì gạo nó mịn và nó không có bị nóng cối. Bây giờ thì mình thấy nó mịn nè. Sẽ cho hết cái phần đường mình chuẩn bị vô đây. Thì cái chén đường này á, là cái bánh bò nó ngọt vừa ăn luôn. Nếu các bạn thích ăn nhạt hơn thì giảm lại. Và mình xay cho nó mịn nha. Xay đến khi nào mà mình thấy nó mịn thì mình sẽ gây nó lại. Đây nè, các bạn thấy cái phần bột của mình nó mịn và nó có cái độ xốp và nó hơi đặc hay không có lỏng. Gây qua cho hết luôn. Bây giờ các bạn sẽ đậy yên lại và mình để cho phần bột này 2 tiếng đồng hồ để cho nó nở nha. Trong lúc đó thì mình chuẩn bị nửa chén nước cốt dừa đặc. Thì mình ép ra bằng chút xíu muối. Cho phần muối vô. Cho hết cái chén nước cốt dừa mình chuẩn bị vô. Bắt lên bếp. Khuấy cho nước cốt dừa của mình nó sôi lên nè. Và mình để lửa nhỏ, mình để cho nó sôi khoảng chừng 2 đến 3 phút là được à. Rồi bây giờ tắt bếp và chờ cho nó nguội. Tiếp theo nữa thì mình chuẩn bị những cái khuôn. Các bạn có khuôn nào thì dùng khuôn đó. Thì hôm nay mình dùng cái khuôn bánh lăng nè. Cho vô trong sửng. Bắt lên bếp. Thì mình sẽ hấp cho cái khuôn này nó nóng lên và nước sôi. Quay trở lại bột thì mình để được 2 tiếng rồi ha. Thì các bạn để đến khi nào mà mình thấy bột nó nổi lên rất là nhiều vậy nè. Và mình gờ vô mình thấy nó xốp mềm. Thì cho hết cái chén nước cốt dừa đã nguội vô. Trộn đều lên. Thấy cái phần bột của mình nó xốp nè. Và nó bò lên rất là nhiều á. Rồi bây giờ mình sẽ chia ra và mình cho màu. Nếu không thích màu thì các bạn dùng màu trắng. Mình cho màu thực phẩm, màu lá dứa vô ha. Nếu như các bạn không thích màu này nữa thì có thể hòa nước lá dứa trong lúc mà mình xay gạo. Và mình dùng 3 màu. Khi mà khuôn đã nóng, bây giờ thì mình sẽ cho bột vô. Và trước khi cho các bạn nhớ khuấy đều lên.
Mình càng khuấy á, thì bánh của mình nó càng xốp nha. Các bạn đừng có để yên, đừng có gót đầy quá, chút nó còn nở nữa. Bắt lên bếp mình sẽ hấp bánh và mình để lửa lớn, đậy nắp phủ khăn, mình hấp trong vòng 10 phút. Đúng 10 phút thì mình tắt bếp luôn và mở nắp ra từ từ nè. Wow, ngon quá các bạn. Mình làm bánh bò mà mở nắp ra thấy nó nở lên vậy nè, thì thấy rất là vui và thành công nữa. Lấy bánh ra thì bánh bò mình để cho nó hơi nguội chút. Thì bánh có nước cốt dừa cho nên là nó tự tróc ra khỏi khuôn nó không có bị dính. Mình lấy ra dễ dàng. Cho qua bên. Bánh của mình cầm lên nó có cái độ xốp mềm giống như cái bông vậy đó. Màu lá cẩm nè, màu lá dứa. Môi cái bề mặt nhìn nó láng mịn, nhìn đẹp và thích nữa. Rất là thích luôn. Bánh bò xốp với gạo truyền thống. Cho lên thêm mè gan. Và trong bánh bò này mình đã có cho nước cốt dừa nó béo rồi. Nếu như các bạn thích ăn béo hơn nữa thì thắng thêm nước cốt dừa mình chấm cùng để ăn. Cái bánh rất là xốp và mềm luôn. Mềm từ trên xuống dưới nha, không có bị chai. Và đặc biệt cái bánh bò xốp mà các bạn làm bằng gạo như nè, là mình để ăn 2 ngày luôn, bánh vẫn xốp, không có bị cứng. Rồi nhìn rất là thích á. Trong các loại bánh bò thì mình thích nhất là bánh bò xốp. Vì nó có cái độ xốp mềm, mình ăn vô nó có nghe được cái mùi men cơm rượu nè. Và hòa cùng cái độ béo của nước cốt dừa. Bánh rất là xốp mềm giống như là cái bông mút vậy á. Độ ngọt, độ béo, thơm mùi men nữa. Ngon lắm luôn. Đúng cái hương vị truyền thống luôn. Và với công thức này các bạn có thể làm nhiều hơn để bán cũng được nữa nha. Cái bánh nào cũng xốp hết trơn. Ngày xưa thì làm bằng cái cối đá xay bằng tay. Nhưng mà bây giờ mình thấy làm bằng cối sinh tố cũng dễ. Và nhanh nữa. Ngon quá nè. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi ủng hộ kênh của mình trong suốt thời gian qua. Và vui lòng đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh nha. Thì mỗi ngày mình đều ra video. Các bạn đăng ký kênh để nhận thông báo video mỗi khi mà mình đăng lên, để xem và ủng hộ mình. Cũng như có góp ý và yêu cầu thêm món gì thì để phần bình luận bên dưới. Xin cảm ơn, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.